dòng máy cưa gỗ 190mm chính hãng của Hitachi Nhật Bản, đó là máy C7SS. Khi chúng ta mua C7SS này về, trong thùng sẽ có những gì? Đầu tiên sẽ có một phiếu hành sản phẩm, một sách hướng dẫn sử dụng, đây là một cái cử để chúng ta có thể cố định khi chúng ta cưa thẳng, một cái khóa lục giác, và đây chính là lưỡi cưa. Trên lưỡi cưa này sẽ có thông số của lưỡi cưa, sẽ gồm có đường kính của lưỡi cưa 190, độ dày của lưỡi cưa là 2mm và 20, đó chính là đường kính lỗ. Các bạn bắt buộc phải mua đúng không, số này chúng ta mới có thể gắn vào máy được. Và đây chính là máy C7SS. Trên ốp bảo vệ sẽ có logo của Hitachi để phân biệt với các dòng giả trên thị trường hiện nay. Sau đây là tem của sản phẩm, sẽ có logo Hitachi, tên của máy, thông số kỹ thuật. Máy này sẽ với là 1050W, với vòng quay là 5500 vòng một phút nên nó rất nguy hiểm nha các bạn. Và đường kính để sử dụng nó là 190mm. Thân máy C7SS được làm với chất liệu nhựa cao cấp, an toàn với 3 lớp kích điện. Và ốp bảo vệ này được làm với kim loại cứng, chống va đập, nên các bạn có thể yên tâm khi sử dụng máy. Chúng ta cùng khám phá trong chiếc máy này nha. Đây là một chiếc ốp trắng. Chúng ta có thể điều khiển cái cưa dày hay mỏng. Đây chúng ta chỉ cần gạt lên là điều chỉnh đến một cái góc độ nào các bạn mong muốn thì bạn khóa này lại. Bên đây là cái điều khiển góc cưa chúng ta cưa. Các bạn muốn trên máy sẽ là cưa 45 độ, tùy chọn các bạn. Ta chỉ cần mở này ra, ta điều chỉnh tới góc độ nào đó thì mình siết cái này lại. Đơn giản đúng không bạn? Đây để chúng ta, đây là một cái khóa cự, chúng ta gắn cái cự này vào. Bây giờ mình sẽ gắn cự này vào nha. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp để vào. Chúng ta sẽ có một khóa lục giác. Chúng ta phải giữ bóp cái khóa trục này lại để chúng ta mới có thể vặn cái này ra. Rồi chúng ta vặn theo chiều ngược đồng hồ. Trên máy sẽ có cái chiều mũi tên này, các bạn nhớ lưu ý là mũi tên này sẽ trùng với cái trên ốp trắng thì chúng ta mới gắn đúng cái cưa vào. Bóp tục xích lại, chặt lại. Đây là máy hoàn chỉnh. Trên máy đây là vào điều khiển tốc độ, và đây là máy được cải tiến là chúng ta bóp vào nó sẽ không có bóp vào được, tại vì máy này là với công suất là 1950 và 550 vòng một phút nên nó rất là nguy hiểm, nên nhà máy đã sản xuất thêm cái khóa an toàn đây. Khi các bạn muốn bóp còi điều khiển, các bạn phải bắt buộc bóp cái còi an toàn này, rồi chúng ta mới có thể là bóp được cái cò điều khiển tốc độ. Chúng ta thả ra cái rất cứng, bóp vào. Mình hãy giới thiệu với các bạn về dòng máy cưa 190mm chính hãng của Hitachi Nhật Bản C7SS. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn có thể nhấn subscribe bên dưới và cảm ơn các bạn đã xem.